ông tìm đến tình yêu bằng con đường chinh phục. Đàn bà tìm thấy nó qua đôi mắt của sự quyến rũ. Tất nhiên, không phải chỉ có người đẹp mới có sức quyến rũ, mà mỗi người phụ nữ đều có sức quyến rũ riêng. Và chúng ta phải thừa nhận rằng sức hút của phái đẹp là không thể cưỡng nổi. Ngày xưa có người hỏi Aristotle, nhà khoa học và triết gia vĩ đại của người Hy Lạp cổ, tại sao có nhiều người đàn bà đẹp lại lấy đàn ông chẳng ra gì? Nhà hiền triết trả lời, bởi vì đàn ông thông minh chẳng dạy gì lại lấy đàn bà đẹp. Một câu trả lời thông minh, dí dỏm và ý nghĩa. Làm sao? Thật vậy, chúng ta có thể kể ra hàng ngàn tác hại của việc lấy vợ đẹp. Hàng ngàn thiên tài đã lấy vợ xấu xí hơn người. Gia Cát Lượng là một trong số những thiên tài đó. Gia Cát Lượng tự khổng minh, một thiên tài quân sự mà nhắc đến tên ông thì bất cứ một thường dân nào cũng biết. Ông là một trong những nhân vật đã viết lên những trang sử hào hùng của lịch sử Trung Hoa. Tài cán ông là vậy. Còn về ngoại hình, là một con người cực kỳ khôi ngô, tuấn tú, mình dài 8 thước, mặt đẹp như ngọc. Đẹp trai phải nói là chim sa cá lặn. Ấy vậy mà ông lại đi kết duyên với một cô gái xấu hơn một người xấu bình thường. Điều đáng nói ở đây là ông cưới vợ không phải vì lý trí, mà là vì yêu bằng cả trái tim mình. Tình yêu của ông đã vượt qua cái gọi là cân sắc cân tài. Làm một người đàn ông có tài chinh phục là khó, làm một người phụ nữ có sức quyến rũ còn khó hơn. Nhan sắc như hoa, sớm nở tối tàn. Người đẹp quyến rũ lúc đầu rồi bị bỏ quên khi nhan sắc phôi pha. Nhiều bạn gái sau gương thấy mình khiêm tốn về nhan sắc thì tự ti, cho rằng mình không có sức quyến rũ. Nhưng đàn ông yêu rất thiết thực. Họ thích ngắm phụ nữ đẹp. Còn để cưới một cô gái xinh đẹp thì họ lại đắn đo. Tôi biết một người đàn ông rất đẹp trai và cũng tài hoa. Phụ nữ nhiều người mê anh ấy, và anh ấy cũng đã yêu khá nhiều người xinh đẹp, nhưng cuối cùng lại cưới một người vợ nhan sắc rất bình thường. Trong một lần tò mò, tôi đã inbox hỏi anh đã nói với tôi như thế này: những cô gái xinh đẹp đến với anh, hoặc anh đã chinh phục được họ, trông hấp dẫn thật đấy, nhưng họ không thể hướng dẫn anh một cách tử tế như một cô giáo, càng không thể trở thành một người vợ hiền theo nghĩa cổ điển. Phải chăng trong thực tế có rất nhiều người đàn ông đã chọn vợ theo hướng này? Rồi tôi chợt nhận ra rằng có lẽ sức quyến rũ ghê gớm nhất của phụ nữ nằm ở việc thể hiện khả năng làm vợ làm mẹ. Phụ nữ ngày nay có xu hướng coi nhẹ phẩm hạnh. Họ mặc quá thoáng đãng. Đó là cách chào hàng, chứ không phải để quyến rũ. Chào hàng là để bán, còn quyến rũ là để gắn bó trăm năm. Hai việc đó khác nhau như vàng với đồng thau. Con trai thích nhìn con gái mặc thoáng, nhưng trong cái thích đó có sự xem thường. Họ dè dặt và hơi e ngại với những con gái ăn mặc kín đáo, tác phong đúng mực, nhưng trong cái ngại có niềm tin và sự nể trọng. Sức quyến rũ của phụ nữ thể hiện mỗi người mỗi vẻ. Có người ánh mắt nhìn như thiêu cháy người khác. Có người giọng nói trong sáng và ấm áp, nghe suốt đời không chán. Lại có người tâm hồn thuần hậu, nguyên sơ, nét truyền thống. Đàn ông gặp một lần là nhớ mãi, đó mới thực sự là quyến rũ. Tất cả những điều trên đều phải học hỏi, phải rèn luyện lâu dài mới có. Muốn trở thành một người phụ nữ hiện đại không khó lắm, nhưng để trở thành một người phụ nữ giàu văn hóa sống thì không dễ chút nào.